chính trong tuần. Theo chính phủ, kinh tế tiềm ẩn áp lực lạm phát tăng cao khi nhu cầu trong nước phục hồi và mục tiêu tăng trưởng kinh tế từ 6 đến 6,5% là thách thức rất lớn. Đến giữa tháng 5, tín dụng tăng gần 7,2% so với cuối năm 2021 và tăng 17% so với cùng kỳ năm ngoái. Mỗi lít xăng tăng khoảng 670 đến 680 đồng, lập đỉnh mới 30.650 đồng một lít. Fed có thể tăng lãi suất thêm 1% sau 2 kỳ họp tới, thể hiện quyết tâm kéo giảm lạm phát đang ở quanh đỉnh 40 năm. S&P nâng xếp hạng tín nhiệm dài hạn của Việt Nam lên mức BB+, triển vọng ổn định. S&P cũng ghi nhận Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu phát triển trong thập kỷ qua. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, thưa anh Hoàng, không biết là diễn biến thị trường chứng khoán trong tuần qua như thế nào ạ? Tuần qua thì tiếp tục là một tuần khởi sắc của chứng khoán Việt Nam. VN Index thì chỉ giảm trong ngày thứ hai đầu tuần và đã tăng tốt trở lại trong cả 4 ngày còn lại. Đặc biệt là vào ngày thứ ba, khi mà VN Index giảm điểm trong hầu hết ngày giao dịch nhưng đã hồi nhanh và mạnh chỉ trong khoảng 20 phút cuối ngày. Qua đó phần nào thể hiện ý chí, mong muốn cho thị trường đi lên. Đây đã là tuần tăng điểm thứ hai liên tiếp của VN Index. Tổng kết tuần thì VN Index tăng gần 45 điểm, tương đương với mức tăng là 3,6%. Cũng giống như tuần trước, tất cả các nhóm ngành trong tuần này thì đều tăng điểm. Nhóm tăng mạnh nhất là công nghệ thông tin và dầu khí. Hầu hết các nhóm ngành còn lại thì đều tăng khoảng tầm từ 1,5 đến 2,5%. Thanh khoản vẫn tiếp tục giảm 5,9% so với tuần trước đó và có sự phân hóa khá là cao. Thanh khoản thì tăng mạnh 37% ở nhóm dược phẩm, cho thấy là nhà đầu tư đang tìm kiếm các cái dòng cổ phiếu phòng thủ trong giai đoạn thị trường khó khăn. Thanh khoản của nhóm dầu khí cũng tăng khá là tốt ở khoảng 10%. Còn tất cả các nhóm ngành còn lại thì đều có thanh khoản giảm trong tuần qua. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và không biết là trong tuần này khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không ạ thưa anh? Sau 6 tuần mua dòng liên tiếp thì trong tuần qua thì khối ngoại đã bán dòng trở lại với giá trị bán dòng là khoảng 800 tỷ. Các mã được mua nhiều là quỹ ETF VN Diamond, Đạm Phú Mỹ, Đạm Cà Mau, Bình Sơn và HD Bank. Trong khi đó các mã bị bán nhiều nhất là Hòa Phát, SSI, VND và VIX. Lãi suất trong xu hướng giảm trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì giảm tới 87 điểm cơ bản về mức là 1,04%, thấp nhất kể từ sau Tết Nguyên đán. Và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì chỉ giảm nhẹ 5 điểm cơ bản về mức là 2,22% một năm. Trong khi đó thì tỷ giá tiếp tục tăng 45 đồng lên mức là 23.030 đồng và 23.340 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì tỷ giá đã tăng liên tục kể từ đầu năm 2022 đến nay. Vâng, vậy không biết là trong tuần này thị trường sẽ có những thông tin gì không ạ thưa anh? Thông tin quan trọng nhất trong tuần này thì sẽ là về các cái chỉ tiêu kinh tế vĩ mô của tháng 5. Trong đó theo chúng tôi quan trọng nhất sẽ là về lạm phát của tháng 5. Hiện tại thì lạm phát đang là chủ đề nóng trên toàn cầu, từ EU, Mỹ đến cả các nước châu Á nữa. Mặc dù thì theo quan điểm của chúng tôi, áp lực lạm phát ở Việt Nam hiện tại đang rất là cao và cái xác suất mà lạm phát năm nay vượt ngưỡng 4% mà chính phủ đề ra là rất cao. Tuy nhiên thì chúng ta cùng kỳ vọng rằng bằng nhiều các cái giải pháp của chính phủ thì lạm phát sẽ được kiềm chế ở mức hợp lý. Còn ngược lại, nếu mà lạm phát vẫn tiếp tục tăng cao như các tháng vừa qua thì chúng tôi tin rằng chắc chắn nó sẽ có ảnh hưởng nhất định đến chính sách tiền tệ của Việt Nam trong các tháng còn lại của năm 2022. Vâng anh Hoàng, trong bản tin tuần trước thì anh có nhận định là sẽ có một con sóng hồi và vùng kỳ vọng sẽ là từ 1.300 đến 1.330 điểm. Và với diễn biến của thị trường trong tuần vừa qua thì anh có thay đổi gì so với nhận định vừa rồi không ạ? Đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi vẫn tiếp tục duy trì quan điểm như vậy thôi. Cái ngưỡng từ 1.300 đến 1.330 điểm là cái ngưỡng kháng cự khá là mạnh của VN Index vì nhiều lý do khác nhau. Thứ nhất là vùng 1.300 điểm đang là ngưỡng Fibonacci 31,8% của VN Index. Và thứ hai là cái cây nến tại ngày 6 tháng 5 đang tạo ra cái vùng ghép với cái ngưỡng kháng cự quanh 1.330 điểm khá là mạnh của VN Index nữa. Khi thị trường đi lên thì cái áp lực bán và thanh khoản sẽ ngày càng gia tăng. Và với dòng tiền và thanh khoản hiện tại thì chúng tôi cho rằng sẽ rất khó để VN Index có thể vượt qua được cái vùng 1.330 điểm. Vâng, theo em hiểu và cá nhân anh Hoàng cũng nhận định thì đây chỉ là trường hợp cơ sở thôi đúng không ạ? Vậy thì trong trường hợp tốt nhất thì VN Index có thể về được đến đâu ạ?
Trong trường hợp tốt nhất có thể xảy ra thì theo chúng tôi VN Index sẽ về lại cái vùng gần ngưỡng MA 200, tức là khoảng trên 1.400 điểm một chút. Nếu mà khả dĩ hơn thì VN Index sẽ về cái vùng dưới 1.400 điểm một chút. Lý do là bởi vì 1.400 điểm cũng là cái ngưỡng kháng cự về mặt tâm lý khá là mạnh đối với nhà đầu tư. Tuy nhiên thì chúng tôi muốn khẳng định một điều là cái xác suất để mà thị trường về lại vùng 1.400 điểm thì là không cao. Ít nhất là nó sẽ không thể nào cao bằng so với cả xác suất việc VN Index sẽ về đâu đó quanh cái ngưỡng dưới 1.330 điểm ở thời điểm hiện tại. Vâng, vậy theo anh thì trong tuần này nhà đầu tư nên hành động như thế nào ạ? Theo chúng tôi thì trong tuần này nhà đầu tư nên hạn chế việc mua vào. Như đã nói thì trong kịch bản cơ sở với xác suất xảy ra là cao nhất thì VN Index sẽ về lại cái vùng khoảng tầm từ 1.300 đến 1.330 điểm. Và hiện tại thì VN Index đã đóng cửa tại ngưỡng là 1.285 điểm rồi. Nếu mà mua vào ở thời điểm hiện tại, đặc biệt là trong tuần tới thì cái rủi ro T cộng, rủi ro T3 sẽ là rất là lớn. Đặc biệt khi mà VN Index tăng từ đáy đến nay, tức là từ khoảng 1.165 điểm đến nay thì đã là khoảng 120 điểm rồi. Cái cú giảm sâu từ khoảng 1.520 điểm trong vòng 2 tháng qua thì chắc chắn là khác hoàn toàn so với những đợt bán tháo đã diễn ra trong vòng 2 năm nay. Thứ nhất là thanh khoản giảm sâu và thứ hai là gãy cả đường MA 200. Do đó nếu nhà đầu tư kỳ vọng rằng VN Index sẽ phục hồi ngay lại và quay lại xu hướng tăng dài hạn thì là một việc rất khó khả thi. Tóm lại thì theo quan điểm của chúng tôi, nhà đầu tư trong tuần này nên thận trọng và canh bán ra nhiều hơn là canh mua vào. Vâng, xin cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.